Tăng mạnh ca mắc mới COVID-19, gần 35.000 F0 tại 63 tỉnh thành. Ngày 16 tháng 2, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 34.737 ca COVID-19, tăng gần 3.000 F0 so với ngày hôm qua. Ca COVID-19 cộng đồng là 25.026 trường hợp. Tính từ 16 giờ ngày 15 tháng 2 đến 16 giờ ngày 16 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 34.737 ca nhiễm mới, trong đó 14 ca nhập cảnh và 34.723 ca ghi nhận trong nước, tăng 2.936 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố, có 25.026 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 3.888 ca mắc mới, tiếp đó là Thái Nguyên 2.497, Hải Dương 1.598, Quảng Ninh 1.536, Hải Phòng 1.487, Phú Thọ 1.332, Ninh Bình 1.316, Nam Định 1.281, Vĩnh Phúc 1.274, Bắc Ninh 1.209, Nghệ An 1.188, Hòa Bình 974, Thái Bình 836, Bình Định 805, Thanh Hóa 781, Sơn La 770, Lào Cai 769, Đà Nẵng 743, Bắc Giang 711, Hưng Yên 648, Thành phố Hồ Chí Minh 620, Quảng Nam 606, Yên Bái 595, Quảng Bình 574, Lạng Sơn 552, Hà Tĩnh 417, Khánh Hòa 412, Tuyên Quang 395, Quảng Trị 391, Đà Lạt 384, Lâm Đồng 362, Phú Yên 316, Bà Rịa, Vũng Tàu 298, Gia Lai 275, Cao Bằng 269, Bình Phước 264, Thừa Thiên Huế 258, Quảng Ngãi 245, Hà Nam 229, Đắk Nông 179, Kon Tum 171, Điện Biên 166, Cà Mau 128, Lai Châu 122, Bình Thuận 119, Hà Giang 118, Đồng Nai 87, Bạc Liêu 78, Bình Dương 76, Vĩnh Long 69, Bến Tre 65, Bắc Cạn 56, Tây Ninh 31, An Giang 27, Đồng Tháp 24, Sóc Trăng 19, Long An 18, Cần Thơ 15, Trà Vinh 13, Hậu Giang 12, Kiên Giang 11, Ninh Thuận 10, Tiền Giang 4. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Thái Nguyên tăng 1.203 ca, Quảng Ninh tăng 290 ca, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 279 ca. Bộ Y tế cũng đính chính số ca nhiễm mới của Hậu Giang đã thông báo ngày 15 tháng 2. Địa phương đã đăng ký nhầm 13 ca nhiễm mới trong ngày tại tỉnh là ca nhập cảnh. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.606.824 ca nhiễm, đứng thứ 34 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 26.396 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.599.624 ca, trong đó có 2.246.338 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 517.097, Bình Dương 293.277, Hà Nội 179.931, Đồng Nai 100.228, Tây Ninh 88.867. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 198 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại Thành phố Hồ Chí Minh 97, Quảng Nam 27, Quảng Ninh 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Hưng Yên 6, Kiên Giang 4, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1. Về tình hình điều trị, trong ngày có 6.882 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.249.155 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.826 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.122 ca, thở oxy dòng cao HFNC 315 ca, thở máy không xâm lấn 79 ca, thở máy xâm lấn 292 ca, ECMO 18 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 15 tháng 2 đến 17 giờ 30 phút ngày 16 tháng 2 ghi nhận 66 ca tử vong, trong đó Hà Nội 15, Thanh Hóa 10 ca trong 2 ngày, Đà Nẵng 5, Quảng Nam 4, Vĩnh Long 4, Bình Thuận 3,
Thành phố Hồ Chí Minh 2, Bắc Giang 2, Bình Định 2, Đồng Tháp 2, Hòa Bình 2, Lạng Sơn 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bắc Ninh 1, Cà Mau 1, Đồng Nai 1, Gia Lai 1, Ninh Bình 1, Phú Thọ 1, Phú Yên 1, Quảng Bình 1, Quảng Ngãi 1, Tây Ninh 1, Thái Nguyên 1, Yên Bái 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 82 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.188 ca, chiếm tỷ lệ 1,5% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 15 tháng 2 có 413.574 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 186.892.927 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 79.238.754 liều, tiêm mũi 2 là 74.805.128 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là 32.849.045 liều.